Chán được cơm rồi mình xử lý qua cái bếp ấy. Ốm mấy hôm cái một đống đồ ấy. Chả biết con bếp này nó bị làm sao ấy. Cắm qua bóng chống chập nhá. Ôi, cái con này mà cắm vào át là này bị nhảy át này, đang bị chập sáng trắng bóng này. Đấy. Vậy con này khả năng bếp của khách là bị chết công suất rồi nhá, hoặc là chập cái khối nguồn AC, hoặc là nó bẩn quá, nhiều khi nó chập hai cực của cái con cầu diode nhá. Nhìn bếp cũng khá là mới nhá, mình chưa tháo thử ra nữa, nhìn qua thì khả năng không có dán đâu, nên là mình tháo ra xem thực tế nó được sao nhé. Nhưng mà khả năng cao là sẽ chết công suất đây, vì những cái dòng bếp mỏng này nhé. Dòng bếp mỏng này thì khả năng tản nhiệt nó kém hơn so với những cái dòng bếp dày trước đây nhé. Trước đây những cái dòng như kiểu media con cá chẳng hạn, những media từ trước đây bếp dày thì sử dụng khá là bền nhé. Nhìn bếp khá là sạch sẽ này, chỉ có một số cái mình sẽ kiểm tra nhé. Như cái chập này thì nhìn qua xem có cháy nổ gì không. Mình sẽ hướng dẫn theo cách mà người mới nhé. Người mới thì mình để thang đo thông mạch này, kiểm tra đo nhé, đo xem dây dọ này, vì bóng nó sáng rồi thì thực thì ra là nó vào tận trong rồi đấy, tận trong mạch rồi. Bóng nó vẫn sáng thì sáng chập thì khả năng mình đo cầu chì này, đo cầu chì thì không thấy kêu nhé. Đây, cách kiểm tra mình nhanh nhé. Mình nhả hai cái này, nhả hai cực điện AC ra nhé, nhấc nó ra và mình ghim điện vào nhé, xem nó có bị chập dây ra, mình giải quyết được luôn nhé. Bật này, vẫn sáng nhé. Sáng này là do con tụ này nhé. Đây, dùng do cái con tụ lọc nguồn tận 9 mê này, nên là sáng này là chuyện bình thường nhé. Cái này để chắc ăn thì mình đo từng cực này. Đấy, chạm vào một dây thông này, chạm một dây này nó không chập là ok nhé. Vậy là đã chết công suất rồi, con này chết công suất. Bóng sáng này tại vì có cái tụ lọc nguồn AC ở đây nhé. Đo cầu chì thì đã đứt rồi này, vậy mình kết luận con này bị chết công suất nhé. Bếp bị chết khối công suất này. Những cái bếp mà chết công suất này thì những bạn mới vào nghề thì nhiều khi sửa rất là vất nhá, vì thực ra nó khó với người không biết đấy. Đây mình nhìn sơ cua luôn này, quên mất không zoom cho các bạn xem, là nhìn sơ cua này, bản mạch này vẫn khá là mới nhá.
Đây hiện tượng này, đây mình sẽ tháo ra xem ra thực tế cái bo mạch nó bị làm sao. Nhìn qua thì con này có hiện tượng oxy hóa này, oxy hóa này, hàn hết này, hàn hết chân ốc này. Đây có hiện tượng oxy hóa này. Con này nó chạy một sò nhé, một GIT này, 20 là 120 này. Con này chạy IC lái này, để mình zoom kỹ cho các bạn xem là nó chạy con gì này. Hơi khó nhìn nhé. Đây mình sẽ zoom này. Chắc là mình phải nhìn ở ngoài xem con nào là mình sẽ đọc cho các bạn xem nhé. Sau một hồi mình để đánh cái lớp sơn phủ đi nhé. Đây mình cũng đã nhìn thấy cái con linh kiện này IC9003 nhé. Con này nhiều, nó rất là hiếm nhé, mà bây giờ là mình đang đo nó là chết sò rồi. Nên mình để đo là thông mạch này, đo cho các bạn xem nhé này. Đó, sò nó chết dạng chập thông luôn này. Thông xe nhé. Đo cầu luôn này. Cầu không thấy giò nhá, mình đo luôn nhá. Nhiều khi nó giò mình không để thông đo thông diode thì mình đo hai cầu này nhá, hai cực AC này. Còn lái này là IC903 nhá. 03 là trên một số web nó cũng có bán đấy. Con này là có lần mình mua về nó cũng thay nhưng mà cũng không đúng loại nhé, nó không biết là nó con nào đúng chủng loại cả. Đây mình có tra được datasheet thì một dạng này, chân giữa, hai chân giữa nhé, chân 2 3 4 5, chân 2 và chân 5 là chân GND nhá. Chân 2 và chân 5 là GND, và hai chân 1 và chân 6 là chân input và output này. Chân 3 và chân 3 là nối với sensor với output này. Chân 4 là chân cấp nguồn nhé, cấp nguồn 18V nhé. Đây để mình dò xem nhé. 4 này. Hiện tại thì mình có đo nhá, đo giò thì được. Có giò chân 6 với chân 5 là chân GND thôi. Thì khả năng mình nghĩ là do con IGBT này đang bị giò nhá. Đang chết nên là nó bị giò nhá. Nên là mình hút thử ra nhé. Mình hút ra. Đằng nào mình cũng phải hút ra. Vì IC này mà không có thay thì là nó chết, thì mình thay bao nhiêu con sò thì nó vẫn chết nhé.
cái điều quan trọng nhất là khi chết sò là mình phải xem là IC driver, IC lái sò ấy, nó còn sống hay không nhá. IC mà nó khó kiếm quá thì là mình làm không công, nhưng mình thay bao nhiêu sò ấy, nối bao nhiêu cái cầu chì nối to đi đến chăng nữa thì chỉ tổ nhảy automat thôi nhá. Đây mình sẽ hút này, hút sạch này, cần thiết là mình sẽ nhấc nó hẳn ra ngoài nhé. Nhiều khi chết này nó có thể là chết tự nhiên, nên là mình vẫn có nguy cơ xíu đâu nhé. Một số bếp nó dùng cái con IC lái này thôi, nên là đây mình sẽ đo nhé, đo chân 5 và chân 6 này đã lên nhá. Các bạn nhìn đây 2,5 chưa, vậy là khả năng con này nó không bị chập chết con 903 này nhá. Vậy nên mình sẽ tháo, mình thay nhé. Đấy, có khả năng là cái khu này là lúc ấy mình thấy nó bẩn nhá, khả năng nước nó ra nên là nó chập cái vùng này nó dẫn chân vào làm cho chết sò nhé. Đây cái hàn này, cái ốc hàn ấy, đầu mình nó quay nó cho mọi người xem nhé, là nó bị hàn này, nhìn hàn như này chứng tỏ là có nước vào nhé. Nhiều trường hợp là nó chết con này thì mình không có thay, mình chịu mua về nó lại không đúng, là phải trả khách này. Cái sò này, sò run 20L1202 nhé. Này mình thay 20L12 đây 20L120 nhé, mình thay 20L1202 hay là H20R1202 hay 20PR5 ok hết nhé. Mình sẽ thay con H20R1202 vào. Đây là mình có H20R12, H20RP5 này, đây là PR5. Đây 120H20R1203 đây. Đây H20R1203 nhé. Đây là sò tháo máy nhé. Sò tháo máy thì mình cũng có thể đo qua, nhiều khi gặp phải con lỗi là mình thay vào nó cũng bòm luôn nhé. Nên nhiều khi đây ở đây có hiện tượng này, oxy hóa này, chân này đó, nên là nhiều khi mình làm mình cái nhìn thực tế mình làm nhé. Đây chân mình thấy có nước vào này, nên là sửa chữa mình cứ nhìn cái thực tế của nó mình làm này. Con ốc hàn này mình sẽ bắt tạm vào đây, sau mình tí mình phải kiếm cái ốc vừa nhá. Cái ốc hàn này lần sau nó gãy là vặn ra, nó rất là vất nhá.
cái giống ốc mà nó gãy ở trong cái thanh nhôm là khó xử lý nhé. Nhiều khi phải, nhiều khi mình phải hàn một cái mình phải khoan một cái lỗ khác nhé. Cái này mình đắp dày một chút nhé. Các bạn mà hàn cái này các bạn nên ngồi ở gần quạt mà thổi nhé, còn là có cái máy hút nhé. Đợt vừa rồi mình cũng do là với tần suất là làm hít tiếc nhiều đấy, quay video nhiều khi không đeo khẩu trang. Đeo khẩu trang thì nghe tiếng nó khó nghe hơn. Mình sẽ kiểm tra luôn tụ nhá, kiểm tra luôn xem là mấy cái con tụ này nó có bị khô không nhá. Trước hết mình thay luôn con cầu chì này đi này. Kiểm tra các thứ liên quan luôn nhé. Cầu chì thì nhiều bạn không có cầu chì thì thay cái dây đồng của dây điện ra nhé, đừng thay cái quá to nhé. Chơi thay 1-2 sợi thôi. Nhiều bạn chơi hẳn cái sợi rất là to, sợi to như này này, nhiều lúc mà mình tháo ra mình giật mình luôn. Đây mình thay một cái sợi này thôi nhá, một cái sợi này thôi nó cũng tương đương với khoảng 20 A rồi đấy, không nhỏ đâu. Đây, các bạn nhìn đấy, nhìn thì nó vậy thôi. Dây cái này 1,5 nhá, một sợi này mà 20 A. Các bạn đừng nhiều các bạn hàn là thế này đấy, rất nguy hiểm nhá. Đây họ còn bọc ken này để khi lỗ nó tránh nó rơi vỡ ra ngoài này. Ở trên mạch này không ghi này này, không ghi thì mình bỏ cái lớp mà ken này ra nhá. Nhiều bạn còn không biết cái cầu chì như nào mà cũng hỏi mình để em muốn sửa cái bếp nha. Thế thì phải học thêm nhá. Nhiều khi mình không biết cái an toàn điện mình sửa nhiều khi gây hại cho mình nhé. Nên con này cầu chì đang là 12,5 A này, mình thay con 12 A được nhé. Còn bí quá không có thì các bạn cứ cắm con 10 A vào được nhé. Như đây mình không có gen nhé, không gen co thì mình sẽ cắt một cái đoạn gen như này mình bọc ở đây nhé, bọc ở đây để nó chống quá trình nó mà chết sò nhé, chết IGBT ấy, là nó sẽ không bị lổ bung ra nhá. Nhiều bếp họ cũng có dùng cái kiểu dạng như này nhé. Thường nào khi bạn thay cầu chì to quá ấy, thì nó mới nổ, nó mới bung bét ra thôi. Chứ còn mình thay cầu chì bằng nhà sản xuất họ gài lên mạch thì ok nhá, không nổ, nó không no bắn ra đâu nhá. Cầu chì nó như là một cái cửa bảo vệ đầu tiên là nó sẽ lổ nhá. Mình sẽ đi kiểm tra các tụ này. Đây có tụ lọc nguồn này, mình kiểm tra hết nhá. Cần thì đây con tụ 5 mi này, lọc nguồn này. Đây họ dán keo rất là chắc nhé.
Ý giời. Con này chạy tụ 0,3 nhé, tụ song song với mâm này. Đây, nhìn này. Bạn nhìn đây, là một chân bắt mâm này, nó chạy dấu hiệu oxy hóa này. Nên là mình nghi con này có nước là vào là như thế đấy. Để check nhá. Tụ 5mm này khô quá nó cũng gây ra hiện tượng chết sò nhé. Nhiều khi nó đang cắm nó bốc khói luôn, đang cắm đang đun bếp thì nhìn thấy bốc khói nghi ngút đấy, mà lại không chết bếp ngay lúc đấy thời điểm đấy nhé. Các bạn nên rút từng cái một nhé. Mình chưa làm bao giờ mà mình hút hết ra cho đến lúc mình không nhớ là nó là con nào cắm vào đâu nhé. Còn mình làm quen mình có thể rút nhổ cả hai con ra được nhé. Mình sẽ đo tụ này, con này là 0,3 này, 0,3. Bây giờ con này đang là 306 nanofarad, cao hơn một chút cũng không ảnh hưởng gì nhá. Mình nhìn xem cái tụ này nó có hiện tượng lứt vỡ dầm gì không nhá, không thì ok nhá. Cái dòng tụ mà các bạn nhìn này nó có chữ CG Electric này nhá, mình nghi ngờ thì mình vứt đi, mình thay cái tụ khác nhé, thay bằng cái tụ xịn hơn nhé. Đây mình sẽ lấy cái tụ BM cho bạn xem này. Sau khi tháo tụ 0,3 mình đã đo ok nhá, tụ 5mm ok này, con tụ lọc nguồn AC 2mm này nó ok nhá. Những cái dòng tụ CG này tụ lởm nhất nhá. Các bạn làm những cái bếp mà những cái nhìn cái tụ CG này là phải cẩn thận nhé. Thì khi mình nghi ngờ là mình thay luôn nhá. Con 0,3 này các bạn mà nghi ngờ là các bạn thay luôn, dù đo nó vẫn ok nhá. Mình check kiểm tra xem cái chân nó có bị vỡ không nhá, chân nó bị vỡ, bị phồng, bị có hiện tượng gì không nhá, hoặc là nghi ngờ thì mình cứ thay nhá. Còn những người họ là làm chuyên, họ có cái đồ chuyên để đo tụ ấy, thì họ sẽ biết đây nó có những cái thông số tụ nó sẽ cần bỏ đi nhá. Còn mình là người bình thường thì mình cứ thay này, nghi ngờ là mình thay, còn không nó nhiều khi nó chết sò lại lỗ bùm phát ra mình đã mất công mình làm nhé. Sau khi thay 7805 nhá, mình sẽ lắp vào vệ sinh sạch nhé. Nhìn xem có một đường mạch nào đứt thì mình sẽ thay thế đi. Bây giờ mình sẽ lắp vào để mình test nhé. Con bếp này nhìn ở bên trong một số nó cũng mình là gầm nó thấp nên là nhiều khi nó cũng bẩn nhé. Mình sẽ cắm vào mình ghim điện lên nhé, test kiểm tra luôn xem là nó có vấn đề gì không. Đây nó ở giữa nó có một cái cầu chì nhiệt đây này, cầu chì nhiệt đây. Nhiều khi trong quá trình hoạt động nhá, cầu chì nhiệt nó mặt bếp mình đun nó nóng quá nhá, nó sẽ bị quá nhiệt, nó sẽ ngắt cái cầu chì nhiệt để cho nó bảo vệ nguồn nhá. Đây mình sẽ bắt các khối nguồn và mình test kiểm tra luôn nhé. Mình đo xem các nguồn 18V ok chưa, nguồn 5V ok chưa. Mình chưa bắt mâm vội nhé, mình sẽ rút khiển ra vậy, đo xem có nguồn 5V nhé. Nhiều khi nguồn nó chưa ok nhé.
chưa ok mà mình bật lên cái là nguồn chưa ok mà bật lên cái xông thẳng lên vi xử lý này cũng khá là phiền nha. Bóng nó sáng này không ảnh hưởng gì nhá. Nếu bạn sợ nó sáng thì các bạn tháo cái tụ lọc nguồn AC đi, nó sẽ không sáng nhé. Sẽ đo chân của con 7805 này. Con này nuôi vi xử lý ở trên khiển rồi nên là chuông nó không kêu nhé. Có 9V này, 9V ok như này là đã có nguồn 18V đấy, cấp cho vi xử lý rồi. Đây mình sẽ lật ngược lên này đo nha, các bạn xem 18V nhé, đã có 18V rồi. Mình đo có 5V này là 18V là đã có rồi nha. Con này nó dùng ICCHK nên mình cũng không, nó không chết là mình cũng không để ý là con gì đâu. 18V này. Đây, chân tụ này tụ cấp cho quạt 18V là được nha. Đấy, 17,59 này. Ok nhá. Vậy nguồn là đủ ok nhá. Sao lại nghe tiếng rè nhỉ? Làm cái bếp này nhiều khi cái lúc mới vào nghề ấy, thay sò cứ lại tính này nổ tí này nổ, run phết đấy các bạn. Mình thì cũng mình là người nhạy cảm với tiếng nổ nhá. Nhiều khi không biết các bạn xem video mình đã từng không dám bật công tắc không? Sò nó mỗi lần bật phát nó lại bòm phát, nó lại chết sò đến nỗi mà mình chưa tìm ra nguyên nhân. Mà gặp cái con bếp như này này, mình không có IC driver mình thay nhá, mình nhiều khi cũng khá là lo lắng nhá. Đây mình sẽ cắm vào này. Mình sẽ có một đồng hồ kẹp nhiệt để kiểm tra nhiệt độ của sò nhé. Kẹp vào nó vào con sò này này. Đây mình đã kẹp rồi. Mình đã kẹp nhiệt ở đây nhé. Mình dẫn ra ngoài này. Mình sẽ lắp bếp này. Lắp bếp vào để test nhé. Khá hồi hộp đấy. Những cái bếp mà nó không có để driver là mình làm theo cảm tính thôi nhá. Cái bếp này nó không được chắc chắn nên là mình cũng đã bắt hai ốc vào đây rồi nhá.
Mình cắm qua bóng chống chập trước nhá. Bật lên này, đã lên nguồn này, bật lên này. Đấy, bếp nó đóng rồi, đã nhận có xung này, xung nháy này. Đó. Các bạn nào sợ chập thì tháo cái bóng này nhá. Mình sẽ ghim thẳng này. Đây mình đã ghim thẳng này, nhìn đồng hồ nhiệt nhá. Mình đang để là 72 độ ngát này. Đó, 72 độ. Bây giờ thì hiện tại là sò là cái tản nhiệt là 23 độ 9 này. Bật lên nhá. Sẽ bật bếp lên này. Đó, đã ăn dòng này, 5A này, ở mức 6 này. Để tăng hết cỡ nhá, công suất tối đa này. Dòng đang ăn này, 8A này. Để con bếp này chạy công suất khá là cao nhé. Newton để công suất khá là cao này. Nghe tiếng rít từ khá là rít nhé. Con này mình có thể điều chỉnh một chút cho nó chạy dưới cái mức 8A cho nó mát nhé. Để mình xem là cái nhiệt độ của sò này nó làm việc ở lúc mắc công suất là xem nó được bao nhiêu độ nhé. Thì mình sẽ xử lý nhé. Mình sẽ thay sang cái xoong to hơn này. Xem nhiều khi cái xoong nhiều khi nó kén bếp này, cái xoong bé nó bắt từ nó cũng khác nhé. Này, công suất nó cao một chút nhé. Nhiều con nó cái vị trí cái diện tích của cái đáy nồi ấy, nó sẽ quyết định từ nhá, nên là nhiều khi các bạn đặt cái xoong nó quá lớn rồi nhá, tự nhiên cái công suất của nó bếp nó cắn lại, lúc đấy nó đều ví dụ như này là lên tăng xuống công suất trước này 200W này, vậy nó to hơn nữa thì là nó ví dụ nó lên 2000W chẳng hạn, khi đó nó chạy sò nó chạy nóng hơn nhé, là nó rất dễ chết nhé. Thì hiện tại nhiệt độ nó là đang là 38 39 độ này. Nhìn cái phần trăm nhiệt này nó lên này, nhiệt độ tăng lên này. Vì đây là thời tiết bây giờ hiện tại của mình là nó đang là khoảng 18 20 độ, nên là sò nó chạy ở môi trường mát nó sẽ mát hơn nhé. Đấy, ăn dòng nên 1009 này, các bạn nhìn này. Đấy. Cái đồng hồ này nó có cái kẹp nhiệt này. Mình làm quen, mình không muốn nó dây dợ mỗi lần cắm ra cắm vào, nên là mình dùng cái công tơ này. Công tơ này nó có giới hạn, mình đặt là giới hạn khi độ sò nó cao lên 72,7 độ là nó sẽ ngắt nhé. Cái này mình có thể điều chỉnh được nhé. Những cái dòng bếp Bluetooth này cũng chạy cũng khá là ok, mình thấy để ý là khá là ok nhé. Những dòng trước đây những cái bếp nó dày ấy, chạy nó còn bền hơn luôn. Những cái dòng sau này gập nó thấp hơn, nên là cái diện tích thoát khí nó cấp không khí vào trong bếp nó sẽ không được tối ưu hơn nhé. Diện tích cái main sò tản nhiệt nó cũng bé hơn nhé. Nếu bạn nào đã từng tháo bếp ra một phá thì là sẽ để ý đến những cái dòng đời ngày trước là main tản nhiệt của nó rất là to. Những con thấy bếp là sôi khá là ok nhé. Hiện tại là sò nó chạy ở mức sôi liên tục, nó có 44 độ C này. Mình để cho sôi liên tục luôn nhé.
Cái mức sò hoạt động nhiệt sò này khá là ok nhé. Nên là nhiều khi mình thay một con sò khác nhé. Mình thay một con sò H30 1602 chưa chắc nhiệt độ của cái trên miếng tản nhiệt nó đã ngon hơn cái sò này nhé. Nên nhiều khi là chưa chắc hẳn là đã ngon hơn, nhưng mà thay vào đã ngon hơn nhé. Về bếp sôi rất là ok nhé. Cái này như này là rất là may mắn này. Rồi mình sẽ test thêm này. Với cái dòng nhiệt độ khoảng 45 độ C này thì sò này chạy rất là mát nhé. Đây mình để sôi rất là nãy giờ là mình cũng đã dừng video là mình test thêm rất là ok nhé. Vậy con này ban rất là cơ bản nhé, chết mỗi IGBT thôi, hay cầu chì. Vậy là con này đã xong nhé. Con này có vấn đề gì nữa thì mình sẽ làm video, quay video thêm cho các bạn nhé. Còn không thì mình sẽ nắp vào, mình hoàn thiện nắp vào trả khách nhé. Nhớ là trong quá trình mình nắp vào mình test nhé. Nắp vào thì mình sẽ bôi cái keo tản nhiệt rồi nhé. Bôi keo tản nhiệt để cho nó tản nhiệt tốt nhé. Và tra thêm dầu mỡ để cho quạt nó chạy êm hơn nhé. Vậy video mình đã kết thúc rồi. Các bạn thấy hữu ích thì các bạn cho mình một đăng ký nhé, một like, một đăng ký nhé. Để con bếp này chạy ngắt tắt là mình ngắt nhanh nhé. Có những con bếp mà tắt xong ấy, mình bấm tắt bếp này, nó hiện chữ H hoặc là báo đỏ này, là mà bếp lúc đấy nó vẫn hoạt động, nó thổi thì nó tản nhiệt cho main thì nó sẽ bền hơn nhé. Mọi người nhớ cho mình một like nhé, nếu mà thấy hay cho mình một đăng ký nhé. Chào bạn nhé.